Một cô gái ẩn danh người Na Uy đã có chia sẻ một câu chuyện kỳ lạ nhưng không kém phần rùng rợn xảy ra bên dưới khu tầng hầm nhà cô. Một đêm nọ khi cô đang ở bên dưới tầng hầm đợi lấy một số dụng cụ cho anh trai thì bất ngờ cô nghe thấy những tiếng động vang ra đâu đó rất gần. Ngay lập tức cô lấy điện thoại ra và đi tìm âm thanh đó xem nha. Okej, så jag ska hämta verktyg till bror min från det jag fixar på en bil. Så Kafan. Hallå? Oh my god. Oh my god, oh my god. Kav. Jeg sverger det er bare mannen der. Jeg skjønner. Så vi spiller som jævlig creepy. Hallo? Det er ingen der. It's not people in here. Fuck. Det er ikke folk. Hallo? Ok. Hva faen? Det er faktisk ikke artig. Hallo? Så, liksom... Ok, jeg må ta verktøyene. Đúng như những gì cô gái đã nói trước đó, một vài âm thanh đáng sợ có một thứ gì đó không thể xác định, dường như nó đang trêu đùa cô gái. Ok. Kaffan. Và ngay khi cô gái bước ra khỏi căn phòng hẹp, cánh cửa sau lưng cô tự đóng lại rất ma quái. Nhưng đáng sợ và khó hiểu nhất là cái thứ xuất hiện bất ngờ phía sau bị phản chiếu qua gương này. Đến tận bây giờ cô gái vẫn không thể giải thích đó là gì. Bởi lần đầu tiên khi cô gái quay vào gương, rõ ràng ở đó không có gì. Nhưng lần thứ hai, thứ đó lại xuất hiện. Sinistia, người Hungary, đã khẳng định rằng ngôi nhà của cô có ma hoặc một thứ gì đó đen tối. Bởi 6 tháng này trong nhà cô thường xảy ra những điều rất kỳ lạ, đôi khi là những âm thanh tiếng động vang ra lúc nửa đêm. Và điều đáng ngờ nhất là sự thay đổi kỳ lạ của con chó cô. Cũng chính điều đó, Sinistia đã quyết định lắp một vài camera an ninh trong nhà. Và đây là một trong những khoảnh khắc kỳ lạ đó đã được một trong những camera trong nhà quay lại. Cô gái nói rằng không biết khi đó con chó đang sủa thứ gì, bởi lần xem đầu tiên cô không nhìn thấy gì cả. Nhưng khi cô xem đi xem lại một cách chậm rãi, Sinistia đã phát hiện ra một vệt đen giống như một lớp khói dày đặc đang bay lơ lửng trong căn phòng đó vậy. Và cũng chính nó đã khiến con chó của cô cảnh giác nhìn vào đó và sủa liên tục. Và có một chi tiết bất ngờ hơn, dường như bóng đèn đó muốn tấn công con chó, khiến cho nó sợ hãi bỏ chạy như thế. Vài ngày sau, một sự kiện kỳ lạ khác bắt đầu xảy ra. Khi đó trời đã tối, cô gái lại nghe thấy những tiếng động lạ phát ra gần cầu thang. Cho đến khi cô ấy đi kiểm tra, Sinistia đã nhìn thấy một mảnh gỗ của vách tường phía trên cầu thang. Vì một lý do nào đó đã bị rơi xuống sàn, để lộ ra một phần tường bị rỗng bên trong. Cảm thấy lạ nên cô và chồng đã thử tháo phần còn lại xuống. Họ đã sốc khi nhìn thấy thứ này bên trong.
Khi nhìn thấy thứ này, cả hai vợ chồng không biết đó là gì. Cho đến khi họ tìm hiểu thì cả hai đã sốc khi biết được đó là một dạng phép thuật đen. Mục đích của nó là để trấn yểm ma quỷ hoặc một ai đó đã từng sống bên trong ngôi nhà này. Vừa hoang mang vừa lo sợ cho tương lai, cả hai đều cảm thấy họ không nên sống lâu bên trong ngôi nhà ma quái này. Nhưng chưa kịp quyết định điều gì, họ lại được chứng kiến một hiện tượng ma quái xảy ra bên trong nhà tắm như thế này. Bạn cũng có thể nghe thấy những tiếng xoạt xoạt giống như đang có ai đó dùng tay tác động vào tấm rèm che kia vậy. Và khi người chồng đi vào kiểm tra thì dường như có ai đó ngồi chặn vào tấm rèm. Không lưỡng lự, anh ta đã vén tấm rèm qua một bên, nhưng phía sau tấm rèm không có gì cả. Đến tận bây giờ cả hai vợ chồng không thể giải thích chính xác chuyện ma quỷ gì đang xảy ra bên trong ngôi nhà này. Một phụ nữ người Pháp có tên là Jenny đã có chia sẻ những cảnh quay ma quái và cho biết hiện gia đình cô đang sống bên trong một ngôi nhà cổ, nơi có rất nhiều những sự kiện kỳ lạ xảy ra rất đáng lo ngại. Mặc dù hai vợ chồng cô đã chọn ra một khu phố an toàn nhất để sinh sống lâu dài, nhưng mọi chuyện xảy ra đã vượt quá suy tính của họ. Jenny tin rằng bên trong ngôi nhà này đang có sự hiện diện của ma quỷ. Bởi không riêng hai vợ chồng cô mà hai đứa con cô cũng đôi lần nhìn thấy những điều siêu nhiên kia. Jenny nói rằng nơi thường xuyên xảy ra những sự kiện huyền bí nhất chính là phòng ngủ đứa con nhỏ của cô. Biết rõ điều đó nên hai vợ chồng cô đã quyết định đặt một camera bên trong. Và đây là những lần chiếc camera bắt được những hiện tượng siêu nhiên đó. Jenny cho biết lúc bấy giờ đã gần nửa đêm. Khi đứa con nhỏ của cô đang chìm vào giấc ngủ, những điều quái dị lại xảy ra. Một chiếc xe đầu trời bên dưới cái nồi đột ngột chạy ra như vậy. Jenny giải thích thêm, để món đồ chơi hoạt động phải có ai đó bấm vào cái nút bên hông này, nhưng nó cũng chỉ có thể phát ra những âm thanh vui nhộn mà thôi. Còn bằng cách nào chiếc xe di chuyển được kiểu như vậy? Jenny đành chịu. Nhưng đáng sợ nhất là những lần tác động ma quái xảy ra ngay sau lưng Jenny mỗi khi cô dọn dẹp phòng cho con gái. Xem nha.
Nếu không có camera ghi lại những cảnh quay ma quái này, rất khó để thuyết phục được những ai không tin vào những điều huyền bí. Giống như Jenny, ban đầu cô vợ chồng không tin, nhưng càng thêm hiếu, họ lại càng sốc hơn bởi những bằng chứng không thể chối cãi này.